Cái này cũng là đậu hũ đúng không cô? Không, đậu nành. đây là đậu nành ra. Dạ. Từ đậu nành ra. Nó loại đậu ki lá lòn ra, không có pha chế bột hay là hàng the gì trơn á. Coi như là tinh khiết, đồ chai này là tinh khiết, ở nhà tự bào chế ra, tự nấu bán. Dạ. Không có lấy lại của mấy cái chỗ mà đông lạnh này kia nọ. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Phim Food Travel. Thì ngày hôm nay đáng lý là mình đi ăn bánh cống Sa Đéc, nhưng mà tới nơi thì tụi mình mới biết là hôm nay là ngày chay và sẵn tiện, cái này là gọi là sẵn tiện và kế bên ở đây là có bán cơm chay cũng rất là lâu năm rồi. Thôi thì bây giờ đi đã xa thì cũng đói bụng rồi, sẵn tiện là coi như là chia sẻ luôn cái quán cơm chay ở đây là xem như thế nào cho mọi người luôn. Rồi cái bánh cống thì hẹn qua ngày mai nếu Hoành lại quay ở địa chỉ là 12A Lý Chiêu Hoàng, ngay ở cư xá Phú Lâm, phường 10, quận 6. Quán có tên là quán Vạn Thọ. Rồi cả nhà đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Bây giờ trước là chúng ta tìm hiểu xem đây có món gì. Em thấy ngày em chay nãy giờ mua đông lắm, vơi đồ ăn không biết còn gì đồ ăn không nữa. Rồi, giới thiệu với mọi người đây là bạn Thúy. Ủa Thúy ơi, cho anh hỏi là ở đây là coi như là gia đình mình mở bán hả? Dạ đúng rồi. Được biết là bán cũng nhiều năm rồi đúng không? Dạ đúng rồi, 20 mấy năm rồi. 20 mấy năm? Dạ. Dạ vậy. Wow. Cho anh hỏi là đồ chay này là mình bán thường xuyên luôn đúng không em? Dạ đúng rồi, bán chay trường thường xuyên luôn anh. Dạ. Mấy giờ thì bắt đầu mình bán cái món chay? Dạ 6 giờ sáng. 6 giờ sáng. Dạ. Cho tới tối luôn. Dạ đến 8 giờ tối. 8 giờ tối. Dạ. Tổng cộng thì em bán là thấy là có cơm, hủ tiếu, mì, bún riêu, bún thái, bún măng. Dạ. Đồ ăn mặn, đồ ăn chay của mình là có bao nhiêu món tất cả? Dạ tính có 20 món đó anh. 20 món. Dạ bữa nay đúng ngày chay nó xuống đồ bớt rồi, chưa lên kịp. Đó, cả nhà cũng thấy thực tế đi quay ngày chay thì nó sẽ vơi bớt đồ ăn như vậy. Dạ. Ở trong thì thấy như có cô đang làm nè, chắc lát hồi mình vô mình coi. Bây giờ chắc nhờ em giới thiệu từng món đi ha. Dạ. Đây là tàu hũ chiên muối xả. Rồi là hủ chiên muối xả. Dạ. Ôi trời, cái miếng chả nhìn ngon quá. Còn ở đây là chả chân. Đây là chả chiên. Chiên. Cái này là phèo, ram, cánh gà. Rồi từ từ nha. Chậm chậm nha. Cánh gà răm mặn, đây là sườn ram. Rồi cánh gà tạo hình như thiệt vậy. Đây là sườn chiên giòn đặc sản của món. Hết rồi. Đây là heo quay. Heo quay. Dạ. Đây là cá cơm ha. Đây là cá cơm. Còn ở dưới đây là tàu hũ kho xả ớt. Xả ớt. Cải chua xào. Đồ chay nha cả nhà, nãy giờ tên mặn nhưng mà đồ chay.
Măng xào. Măng xào. Dạ. Ở đây là mắm Thái. Mắm Thái. Dạ. Ở đây là cà tím xào. Tím xào. Nấm kho, tàu hũ kho nấm gươm. Hủ qua kho. Hủ qua. Rồi thì ở đây là coi như một giá hộp. trung bình thấp nhất của mình là bán như thế nào? Dạ 22.000, ngày chai là 22.000, ngày thường là 20. 20. Dạ. Thì nó sẽ một dĩa đó là 20 đó mình 22 20 đó là mình được chọn bao nhiêu món hay là Dạ thập là cẩm được không? 6-7 món. Thập cẩm, dạ đúng Cứ rồi. nói thập cẩm thì là Dạ. 6-7 món đúng Dạ. không? Còn ví dụ mình ăn thêm đồ ăn thì Mà bán tính thêm anh. bán sao? Dạ bán dĩa, người ta ăn nhiêu mà tính nhiêu. Ăn nhiêu tính Giống nhiêu? như người ta ăn tổ hũ thêm 10.000 thì em bán 10.000. Dạ. Bán giá từ 10.000 hay đúng không? Dạ. Rồi, trời ơi hên quá. Cô ngay lúc cô đang làm đồ ăn, đang chiên tàu hũ nè cả nhà, hũ với sả. Chụp hình luôn hả? Ơi chụp bà biết luôn đi, cô đâu biết. Rồi đó, cái cô đâu biết kỹ thuật đó. Rồi cái sả thấy nó xanh xanh hả cô? Xanh xanh đó, mình chia cái này lắc nó vàng nè. Dạ. Mình vớt ra. Nè, vớt ra nè. Dạ. Đó, vớt ra mình để lên miếng tàu hũ. Vừa chiên chung cái sả luôn, cái vớt sả ra lát hồi phết sao. Vớt lên chiên để lên miếng tàu hũ nè. Ồ, tàu hũ cô có cắt khía nữa kìa. Đó, cắt chứ, nó mới thấm nó cho miếng. Nè. Là giờ cô phết luôn chưa? Hả? Là giờ cô bỏ sả lên luôn á hả? Đó, nè, bỏ lên là bán nè. Dạ. Ướp sẵn hết trơn luôn rồi. Bỏ lên là bán luôn. Đây, tàu hũ chiên sả. Món này bán ở đây là một ngày. Bữa nay là bán 400 miếng này. 400 miếng luôn. Dạ, wow. Rồi, cái này là cái gì cô? Hủ qua kho. Kho. Hủ qua kho, thập cẩm. Con thấy có cà rốt nữa hả cô? Có. Đa phần là khổ qua không? Nhưng mà cái món này tao thích dữ lắm. Không có cần nhiều món, chỉ có đơn giản vậy thôi mà ăn ào ào luôn. Kho. Hủ qua kho. Rồi còn cái nào bên đây? Còn đây là nấm rơm kho. Nấm rơm kho. Nấm rơm kho đậu hũ. Rồi, con thấy cái giờ này là cũng là 1 giờ đó. mấy rồi mà đã coi như là vẫn làm món liên tục hả Vẫn cô? liên tục tới 7 giờ tối luôn. Dạ. Đó. Rồi, xong 3 món này là mình chuẩn bị làm món gì nữa cô? 3 món này thì chuẩn bị mà thập viên cơm viên châu. Dạ. Cả nhà ơi, thì ở đây là cô có bán là bún riêu, bún thái, bún măng, bún quế nữa. Bún thái, bánh canh, Dạ. hủ tiếu, mì, đa dạng, coi như là đa dạng mà. Dạ, cô múc một muỗng, một vá lên là mình có nấm, cà rốt, cải. Món gì cũng chỉ có một loại nước lèo này thôi Đúng hả cô? rồi. Một loại nước lèo tận dụng hết. Tại vì mấy cái kia mình cũng có gia vị đồ thực phẩm Dạ. bún riêu, thực phẩm bún quế. Mà cô múc vô rồi là cô có thêm để cho nó ra cái hương vị của cái món đó Để không hương cô? vị đó vô, cái mấy múc nước lèo chế vô. Thì nó mới thành cái món bún bò quế. Dạ. Thành cái món bún thái hoặc là cái món bún riêu. Ở nhà cô tự gói. Cô tự gói hả cô? Tự gói ngon dữ lắm. Nhưng mà là cô chả làm lụa ra tinh khiết á. cô làm thành cái thanh vậy. Đúng rồi, cô làm ra cái này chín xong cô vô, cái này cô siết lại cô hấp. Cái này cũng là tàu hũ đúng không cô? Không, đậu cái nành. này là đậu nành ra. Dạ. Từ đậu nành ra. Nó loại đậu ki lá lòn ra, không có pha chế bột hay là hàng the gì trơn á. Là từ Coi như là tinh khiết, đồ chai này là tinh khiết, ở nhà tự bào chế ra, tự nấu bán. Dạ. Không có lấy lại của mấy cái chỗ mà đông lạnh này kia nọ. Dạ, cái này là để cho món nước đó đúng không cô? Món nước á, Dạ. là sử dụng cho hủ tiếu nè, bánh canh nè, bún quế, bún măng, bún thái, bún riêu. Dạ. Đó, lên món luôn. Ngỏi, nấm. Nấm kho tiêu á. Nấm kho Cái món này là sang nhất luôn nha, sang nhất trong các món được chai nha. Nấm mắc lắm nhưng mà tại vì em cũng có gắn đó. Đây, như cô chia sẻ là món này là món bán đắt nhất của quán nữa hả cô? Đúng rồi. Sườn. Sườn. Giò. Nhưng mà con thấy là cái này là mình để nguyên miếng hay là cô xé ra? Đó, nó sẽ Thế vậy đó con. Dạ. cái này xé ra. Nhưng mà một số là để nguyên miếng để kìa. Dạ. Kia là sườn rang. Còn nữa kia là sườn giò. Sườn giò sườn rang. Đây là thìa. Mình phải ngâm rồi mình Ngâm trước. dắt nữa không? Dạ, ngâm rửa dắt chứ. Dắt cái đó là mình dắt cái gì vậy cô? Dắt cho nước cho để nước Cái vô. nước ngâm vô. Dạ. Nè con dắt nó ráo queo nè. Dạ. Chứ con không ngâm sao mềm, phải ngâm mới được. Cứng nhắc nè.
Dạ. Nó có độ cứng mà. Cứ còn bỏ nghe rủng. Đó, đây là cô nêm gia vị rồi. Gia vị rồi. Trộn lại. Trộn cho nó đều. Ngộ ha, cứ nếu mà để chiên giòn thì bao giờ cũng phải đi nhiều dầu, ngập dầu. Chiên cá hay chiên chả giò gì cũng vậy. Lát nó phình lên, nó giòn gụm. Dạ. Ngon, rất là ngon. Ngon ơi là ngon. Rồi, chín rồi nè. Ồ. Rồi, vớt luôn chưa cô? Rồi, như cô chuẩn bị xào cái gì ta, mì căng phải không cô? Chiên mì căng. Cái này đúng rồi, mì căng xào sớ. Dạ, mì căng xào sớ. Rồi cô để đâu? Để cho nó đậu giòn. Đó là chiên giòn. Đó. Mì căng Mì căng xào xả ớt. Cái vàng vàng là mình xài cái đó là hột điều, dầu màu điều. Dạ. Còn cái dạng chút nữa làm bột cà ri. Dạ. Cho bột cà ri vô nó thơm, vừa thơm bột cà ri mà lại vừa thơm mùi xả nữa. Là trong đây vừa có màu điều vừa màu cà ri luôn. Màu điều thì nó đẹp. Dạ. Nó đẹp mắt cái đồ ăn, thức ăn mình á. Wow, canh chua. Nhà là canh là Canh chua, mình chỉ rau có một muống. loại canh ngày nào cũng vậy hả? Mỗi ngày là em có canh cải với lại canh chua, rau muống, giá. Ngày nào em cũng có hết trơn á. Canh chua của em là xài me nha. Nói chung là ngon, ngày nào cũng nấu, 365 ngày nào cũng có, trừ khi mấy ngày nghỉ. Rau muống và giá. Dạ, rau muống giá đơn giản thôi nhưng mà ăn nó chất lượng. Ok. Rồi, bây giờ lấy cho anh một dĩa cơm thập cẩm, vừa cơm thôi. Cơm ha. Lại ăn có thêm món nước nữa cho nên rồi, thập cẩm là trước mắt là em lấy cho anh cái nè, sườn chiên giòn với lại cái chả Chả chân hay là chả chiên? chả chân á, cái chả cơm tấm á. Rồi cái gì nữa giờ? Mắm đúng rồi. Thái dữ ăn miếng Miếng tàu hũ. đậu chiên xà lách nè. Thôi em bán đúng 22.000 nha. Bữa nay đúng không, ngày trai 22? Đúng rồi. Nhưng mà cái này là hơn 22.000 chút nha. Giờ là hơn 22 hả? Cái này là 25.000. 25.000. Rồi giờ thêm được mấy món nữa? Dạ được, nếu mà vậy là đồ xào nữa là đủ. Rồi. Dạ, cải chua xào ha. Cải chua xào cũng ngon dễ ăn. Rồi. Tại vì cơm á thì thập cẩm thì 22, với lại khách ăn 2-3 món thì 22, còn nhiều hơn thì 20 mấy nghìn. Cơm này thì em có bán cơm thêm không hay Dạ là... có cơm thêm. Em có bán cơm 0 kg nữa đó. 1 kg là 25.000. Rồi. Ăn hủ tiếu truyền thống nha cả nhà. Cho nó quen thuộc. Rồi xui rồi đó. Sao vậy? Chia hàng sùm sợ mọi người nghe điếc lỗ tai. Đấy. Hoành Thánh hả? Rồi, xong rồi cả nhà ơi, thì bây giờ chắc là ăn chay nên ăn nhiều hơn một tí xíu, hơi gia phú già mèo. Xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta ăn hủ tiếu chay truyền thống và cơm chay nha. Hay có bún riêu, bún mái, bún măng nữa, nhưng mà ăn hủ tiếu đi cho nó quen thuộc với cả nhà. Rồi, mình ăn hủ tiếu trước nha. Làm chén tương ớt đen, bỏ miếng sa tế. Đây, sa tế. Đó. Rau luôn. Cô nhìn ngon đó chứ. 22.000. 22.000. Cơm thập cẩm 22.000. Mua thêm tính tiền thêm. Ở nhà thông cảm nha, tự nhiên bên kia giờ họ hàng đồ.
Đây có Hoành Thánh, Tàu Hủ Kỳ, chả. Đây hấp miếng nước lèo. Vị thanh đạm. Mình thêm vô cho nó thêm gia vị nha. Ai thích ăn đậm đà thêm, ở đây nấu thanh hay lạc, đối với mình hay lạc để mình thêm vô. Trên bàn sẽ có nước tương, tương ớt, tương đen, sương tô hủ tiếu vậy đó. Cà rốt cho sáng mắt. Cà rốt cho sáng mắt. Nó bùi ông có cờ. Đây. Này thấy á. Đồ chay. Quay cho nên nãy cũng hơi thiếu món thì cả nhà cũng thông cảm nha. Đi ngày chay là như là liên tục, ở đây là hên á. Cũng là còn thưa nãy giảng nghe cho nó quay được á. Cũng phải đợi chứ đông lắm. Cái ăn ngon. Cái Hoành Thánh để nãy giờ nước nó ngấm vô. Quán có bán qua app nữa nha, mình có thể mình search mua trên app nha. Now. Để có sa tế nó ngon, Nga Phương phải bỏ thêm vô đó, thêm hương vị. Trong cái sa tế có gia vị cho nên cái vị nó làm tăng thêm. Đây chả chay không hay là không đâu đây làm miếng này nữa nha. Hủ tiếu Bà Tàu, vớt cái này lên hấp dẫn. Mình thì không có ăn chay trường mình gọi là sao ta, mình là bị bạn bè hay châm chọc ăn chay không phải là tu, ăn chay là để âm mưu chuyện gì, vui hơn. Mình hấp thử nha, rồi qua dĩa cơm. Đây, dĩa cơm. Chà. Thì nhìn cái miếng chả là nãy là Phú nhắm liền miếng chả. Ngon quá. Vậy là chúng ta nãy là chúng ta xem được cái làm tàu hủ nè, làm ở đây nè. Chung là bếp ở đây là họ làm món liên tục ra luôn với mắm, cải chua. Bây giờ ăn thử cơm không. Cơm dễ ăn. Rồi, ăn cơm không với mắm. Cơm không với mắm. Ok. Rồi, có mắm. Rồi, mùi y chang. Mà nó thơm đậm. Thơm đậm. Với cải chua. Giờ nó có mùi mắm không? Không có mùi mắm, nhưng mà vậy giống thôi. Ok. Cải chua. Ở đây thì sẽ nêm theo dạng thiên về ngọt cho dễ ăn. Ôi, cái này là sườn đó. Những cái cơm á. Giòn, stop, đậm luôn. Đây nó đẹp. Đây thì không có ớt trái nha, trái mà trái bự chứ không phải trái nhỏ nha ơi. Ớt sừng. Một cái muỗng đầy đủ hương vị. Dứt.
Ăn chay mình phải nói gì về chay ta? Tại vì bên nhà Phú có người ăn chay trường nên đôi khi Phú cũng nghe được những câu chuyện chay thì trả lời để mình nhớ để mình chia sẻ cả nhà. Nấu miếng canh cái đã. Bây giờ là mình chia sẻ về cái vấn đề là trứng gà. Có nhiều bạn mình thấy là thắc mắc là tại sao ăn chay, có người ăn trứng, người không ăn trứng. Thì đầu tiên là mình chia sẻ là có những người ăn chay họ vẫn ăn trứng, tại vì đó họ quan niệm là trứng đó, thì cái này là do quan niệm của từng người thôi, là nhiều khi có người ăn chay trường họ không ăn đó, thì trứng như là không có sinh mạng thì họ không có ăn, tại trứng công nghiệp nó không có thành con được là thứ nhất. Còn đối với những người mà họ quan niệm là không ăn á, thì là có hai cái điều đi theo, là một cái điều là trong trứng vẫn có máu, cho nên là họ cảm thấy là cái vấn đề về là cũng không có gọi là ăn hoàn toàn là chay, hoàn toàn là chay, cho nên họ không ăn. Cái vấn đề thứ hai đó là để có được cái trứng á, thì con gà nó phải chịu cái sự đau đớn, cũng vẫn chịu về cái sự đau đớn để mà có được cái quả trứng đó, tại vì nó được nhốt ở trong cái lồng để mà nó đẻ trứng thụ động á đó, thì nên người ta không có dùng. Thì cái vụ trứng này thì mình nghe được của một thầy ở trên TikTok chia sẻ. Mình xin lỗi là mình vô tình mình quên mất đi cái tên thầy rồi. Rồi ăn tiếp thì Kim cái nói chứ. Trứng luôn đi, nói trứng là ăn trứng đi. Ăn trứng. Ăn trứng là ăn trứng đi. Coi thì trứng thiệt luôn đó. điên. Vào dữ rồi. Cái trứng này thì nó đặt cái vị như là khi mình ăn tàu hũ vậy đó. Đây cũng đậu nành, nó đặt cái đậu nành. Không, có bún tàu nè. Bún tàu hay miếng gì đó mình không biết. Một miếng canh rau muống. Rau muống này có lá. Đậu hũ. Canh rau muống canh chua á, nấu từ me chua mà không có dạng chua quá, ăn vừa vị lắm. Đậu hũ chiên xả muối, cái này là cái gì đó ở ngoài cũng nhớ mấy cái xả. Món này thì đơn giản rồi, vị mặn vậy thôi. Ok. Đây cả nhà, đây là cái món mà dự định là cái clip này quay, nhưng mà bữa nay ngày chay không có, cho nên mới đổ qua món chay cũng hợp lý. Cũng quay được món chay chia sẻ cho cả nhà luôn, tại thực sự là không có nhớ ngày chay, xin lỗi cả nhà rất là nhiều luôn. Thì cái clip này clip kế là bánh cống đó. Phải chịu khó lên đây được, hơi xa, lên đây gần cả tiếng đồng hồ. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ nha. Thì nói chung là cơm chay ở đây và các món nước ăn rất là ok, hợp vị luôn. Món nước thì nó sẽ hơi lạc, nhưng mà còn các gia vị mà nêm món ăn á, tùy món thì sẽ có món á để nêm theo kiểu hơi ngon một tí. Và đặc biệt là món nước ở đây đó là những cái món nếu mà mọi người ăn chung với cái sa tế á, nó sẽ góp phần tăng cho cái món này ngon hơn, tại vì sa tế ở đây tôi thấy là làm rất là cay và rất là thơm. Nhưng có một chút gia vị nữa. Rồi đừng quên, một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp. Fanpage Mọi người đừng quên fanpage Sài Gòn Lem Lem.